Tin nóng, Việt Nam điều 240 xe thiết giáp mang tên lửa chống tăng áp sát biên giới Tây Nam giáp Campuchia nghênh chiến. Theo đó, Tổng Tư lệnh Quân đội Việt Nam vừa quyết định triển khai khoảng 240 chiến đấu xe bọc thép được trang bị tên lửa điều khiển không tăng ở khu vực biên giới phía Tây Nam, có biên giới giáp ranh với Campuchia. Theo một nguồn tin tình báo, hôm nay các xe bọc thép này sẽ được triển khai ở khu vực giáp với Campuchia, một quan chức Việt Nam xác nhận. Theo một nguồn tin tình báo, những xe bọc thép 18 bánh này có tốc hoạt động tối thiểu 500 km trên đường bộ và 250 km ở khu vực có sông và kênh, được trang bị tên lửa chống tăng có điều khiển do Việt Nam đã mua của Ấn Độ hồi tháng 10 năm nay. Bên cạnh đó, binh sĩ Việt Nam cũng đã yêu cầu sản xuất trang bị pháo 30mm cùng súng 7,62mm cho Việt Nam trên khoảng xe chiến đấu này. Vài ngày trước, truyền thông Việt Nam cũng đưa tin quân đội nước này đã đưa đến trường kiểm soát LC là đường phân chia giữa biên giới Việt Nam và Campuchia ở